Cách để vẽ hoa màu nước đơn giản. Đầu tiên, mình sẽ dùng màu xanh để mình loang ra từng cái hình dáng của cánh hoa. Sau đó, mình sẽ chùi cọ đi và hút hết màu trên cái cánh hoa đó ra. Đó, cứ như vậy, mình cứ loang rồi hút ha. Ai hút không được á, thì mình lấy ống hút mình hút cho nó nhanh nha. Tiếp theo thì mình sẽ dùng màu xanh đậm để mình loang những vị trí đậm và tỉa những cái gân cánh cho nó. Tỉa nhiều vô, càng nhiều lớp thì nhìn nó càng đẹp ha. Tương tự như vậy, những cánh khác mình cũng tỉa luôn. Sau khi xong hết cánh hoa rồi thì bây giờ mình sẽ dùng màu xanh sáng để mình chấm những cái vị trí của cái nhụy lên ha. Chấm càng nhiều nhụy càng tốt. Xong nhụy rồi thì mình sẽ vẽ cánh cuối cùng nằm ở phía trên và nhấn nhá cho nó. Chúng ta có thể vẽ thêm cành và thêm một vài cái nụ nữa ha, và thêm lá cho nó nữa là xong. Ai mà không vẽ hoa được á thì mình vẽ nụ thôi.